Cảm xúc ngoài hôn nhân chỉ là một lời nói. Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi video trên kênh Tâm sự Radio. Kính thưa quý vị thân mến, người ta thường đã có gia đình nhưng lại dương vấn tình yêu với người khác. Có thể hai người yêu nhau, nhưng trong đời không thể có được cả hai. Nếu thực sự không yêu vợ mình thì thà để nhau ra đi mà theo đuổi cái gọi là tình yêu đích thực của mình. Hoặc nếu bạn cảm thấy trách nhiệm quan trọng hơn thì bạn bỏ rơi người ngoài hôn nhân. Nếu muốn cả hai thì chỉ có thể gọi là lòng tham. Một độc giả cho biết, tôi từng nghĩ mình có thể bình tĩnh, không lừa dối, nhưng trong cuộc sống luôn có những điều không mong muốn xảy ra. Nhiều khi, chúng ta bị thu hút bởi một niềm hạnh phúc nhất thời nào đó và dấn thân vào một mối quan hệ đáng lẽ không nên tồn tại. Tuy nhiên, nếu suy nghĩ kỹ thì mọi chuyện ngoại tình đều không thể tách rời khỏi một từ: tham lam. Chúng ta thèm muốn tình yêu và sự thỏa mãn về mặt cảm xúc, chúng ta thèm muốn sự thỏa mãn về thể xác, và thậm chí chúng ta có thể thèm muốn một số thứ hời hợt hơn, nhưng loại tham lam này không thể mang lại niềm vui và hạnh phúc thực sự. Nhìn lại, tôi thấy mình chẳng được gì, thậm chí còn mất mát quá nhiều trong mối quan hệ ngoài hôn nhân đáng lẽ không nên xảy ra. Tôi đã đánh mất điểm mấu chốt và các giá trị đạo đức của mình, đồng thời tôi đánh mất niềm tin và sự tôn trọng của những người mà tôi yêu quý. Tôi nhận thức sâu sắc rằng đây là một thế giới đen tối, mọi lòng tham sẽ dẫn đến nhiều tổn hại và đau đớn hơn. Tôi từng phàn nàn về cuộc hôn nhân của mình thiếu đam mê, lãng mạn, nhưng thực chất đó là điều tôi không trân trọng và bảo vệ. Hôn nhân đòi hỏi trách nhiệm và sự cam kết, và chúng ta cần nỗ lực để quản lý và duy trì nó, thay vì sự thúc đẩy và đam mê nhất thời. Sau đó, anh chấm dứt mối tình ngoài hôn nhân vì cảm thấy mình chỉ tìm kiếm niềm an ủi ngắn ngủi bên ngoài hôn nhân, nhưng lại tự nhủ rằng đó là tình yêu đích thực. Bây giờ tôi nhận ra rằng sự đạo đức giả và sự mong manh trong lòng tôi kém mạnh mẽ hơn rất nhiều so với vợ tôi. Tại sao cảm thấy đau khổ vì cô ấy cũng chẳng có ích gì. Nhưng cô nhất quyết phải quản lý cuộc hôn nhân của mình và bảo vệ gia đình. Quả thực, nhiều khi cái mà chúng ta gọi là tình yêu đích thực chẳng qua chỉ là những ham muốn ích kỷ, không gì có thể thoát khỏi quy luật của bản chất con người. Đàn ông và phụ nữ khi bị phản bội chỉ thích một cảm giác khác xa quê hương, không đến mức yêu đương. Người phản bội đã thất bại về mặt trách nhiệm và đạo đức. Tình yêu là vị tha và bao dung. Nhiều khi để họ công khai ở bên nhau thực sự không tốt chút nào. Là minh chứng rõ ràng nhất, anh ấy nói rằng nếu không có em phá hủy nó thì anh không thể ở bên em, nên sau khi quen nhau, người ta sợ người kia cũng sẽ làm như vậy. Lại mắc sai lầm, còn người kia vẫn đi theo con đường riêng của mình. Bọn họ thật sự không quan tâm lẫn nhau, kỳ thật người ta còn phải sửa lại tâm lý. Có rất nhiều cám dỗ từ bên ngoài, nhìn qua chi phí rất thấp, nhưng cái giá cuối cùng lại không hề nhỏ. Chỉ khi bạn và người bạn đời chung thủy với cuộc hôn nhân của mình và có thể chống lại sự cám dỗ thì bạn mới có thể sống một cuộc sống tốt đẹp. Khi bạn thực sự hiểu cách trân trọng tất cả những gì chúng ta có, bạn không còn để lòng tham theo đuổi mình nữa mà học cách lấp đầy những khoảng trống trong trái tim mình bằng tình yêu và sự trân trọng. Chỉ bằng cách này, chúng ta mới có thể nếm được hương vị thực sự của cuộc sống, thoát khỏi bối rối và tìm thấy niềm hạnh phúc thực sự thuộc về mình. Cảm xúc ngoài hôn nhân chỉ là một lời nói. Câu hỏi này đã trở thành một đề tài tranh cãi trong xã hội hiện đại. Một số người cho rằng tình yêu và cảm xúc bên ngoài hôn nhân thực sự chỉ là lời nói, một trò chơi đánh bóng đổi lấy niềm vui tạm thời. Nhưng cũng có những người khác tin rằng cảm xúc này có thể thật sự quan trọng và mang lại sự hạnh phúc cho cuộc sống của họ. Một số người nói rằng cảm xúc ngoài hôn nhân thường chỉ xuất phát từ sự thú vị, cuốn hút ban đầu và có thể dễ dàng tan biến sau một thời gian. Họ cho rằng tình yêu thực sự là một cam kết lâu dài, dựa trên sự tôn trọng, tin tưởng và công bằng trong mối quan hệ. Tuy nhiên, đối diện với quan điểm này, có những người tin rằng cảm xúc ngoài hôn nhân có thể đem lại một loạt các trải nghiệm quý báu. Có thể là sự kích thích,
niềm vui và sự hài lòng mà không thể tìm thấy ở bất kỳ nơi nào khác. Họ cho rằng tình yêu và cảm xúc ngoài hôn nhân có thể làm cho cuộc sống thêm đáng sống và thú vị. Một phần quan trọng của cuộc tranh luận này là sự cân bằng. Một số người đã thành công trong việc kết hợp cảm xúc ngoài hôn nhân với mối quan hệ hôn nhân của họ, trong khi những người khác có thể mắc kẹt trong tình huống rắc rối và xung đột. Việc cảm xúc ngoài hôn nhân có ý nghĩa hay chỉ là lời nói là một vấn đề cá nhân. Điều quan trọng là có thể duy trì sự cân bằng và sự hài lòng trong cuộc sống, bất kể là tình yêu và cảm xúc bên ngoài hôn nhân có vai trò gì. Chỉ khi hiểu rõ mối quan hệ của mình và đặt ra những giới hạn và cam kết rõ ràng, chúng ta có thể định hình được sự hạnh phúc của mình trong tình yêu và cuộc sống. Một khía cạnh quan trọng nữa của vấn đề này là khả năng quản lý cảm xúc ngoài hôn nhân một cách tỉnh táo. Nếu không, chúng có thể dẫn đến mất cân bằng và gây hại đến mối quan hệ hôn nhân. Việc duy trì cảm xúc ngoài hôn nhân không nên dẫn đến sự phản bội hoặc đánh mất sự tin tưởng của đối tác. Ngoài ra, quan điểm về cảm xúc ngoài hôn nhân có thể thay đổi theo thời gian và tình huống cá nhân của mỗi người. Một người có thể cảm thấy cảm xúc bên ngoài hôn nhân quan trọng vào một giai đoạn cụ thể trong cuộc đời, trong khi người khác có thể tập trung hoàn toàn vào mối quan hệ hôn nhân của họ. Điều này cho thấy rằng không có một quy tắc cứng nhắc nào về cách quản lý cảm xúc ngoài hôn nhân, và nó phụ thuộc vào mục tiêu và giá trị cá nhân của mỗi người. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn lần sau.